Bên công ty anh thì là công ty du lịch làm phục vụ cho khách nước ngoài vào Việt Nam. Từ tháng 2 cho tới bây giờ là hoàn toàn không có khách nước ngoài nào vào hết. Thì rõ ràng là không hề có doanh thu gì hết, gần như là cho các bạn nghỉ hết. Chỉ trả một cái mức lương cầm chừng để giữ người, với hy vọng là khi mà mở cửa lại thì mình có người sử dụng chứ không phải đào tạo lại. Our brand Eco is launching products that are intended to replace single-use plastics. Because the pandemic hit, it really impacted our business, which included production and logistical delays, pushing our launch date to the summer of 2020. Wow Concept Store chuyên giới thiệu những sản phẩm thiết kế được làm thủ công đến từ các thương hiệu và những cái người nghệ sĩ Việt Nam. Vì đây không phải là mặt hàng nhu yếu phẩm, không nhiều khách hàng đến với cửa hàng trong mùa này. Vati chủ yếu là một platform cho bất kỳ ai mà có một đam mê hoặc một kỹ năng mà muốn dạy các bạn khác ấy. Và ai mà muốn khám phá một cái trải nghiệm mới cũng có thể book một cái hoạt động ở trên Vati. Lúc Covid bắt đầu ấy, thì cái business model cũ của mình thì nói chung là chết rồi. Vì chủ yếu là trải nghiệm là mọi người sẽ gặp nhau. We learned to work from home using collaboration tools, communication tools that allowed us to do video chats as if we are all in the same room. Công ty phải đối mặt với lại Covid làn sóng thứ hai, cũng có một chút lo lắng, nhưng mà sau đó Vest Event cố gắng để chuyển từ cái sự kiện offline lên trên tất cả các trải nghiệm của nền tảng trực tuyến. Mình vẫn đảm bảo được giá trị mình cung ứng cho khách hàng trên phương thức tiếp xúc nó khác. Đợt dịch đầu tiên khi Covid xuất hiện, tụi Cát chưa có nhiều kế hoạch để thay đổi. Tuy nhiên, lần tái dịch này, tụi Cát đã chuyển đổi hầu hết các phương thức từ offline sang online. Đặc biệt các trang mạng xã hội và YouTube sẽ được tụi Cát cho ra mắt nhằm phù hợp với xu hướng của giới trẻ hiện nay. Trước sự việc Covid này thì thay đổi là điều tất yếu. CMC cho ra mắt một sản phẩm mới, đó là khóa học online. CMC rất là may mắn vì là một startup chưa quá cồng kềnh, với đội ngũ những thầy cô giáo và nhân sự đều có năng lực cũng như nhiệt huyết để chạy theo được các xu hướng về công nghệ kỹ thuật số. Thì mình tạo một cái living room series, mình sắp xếp 10 cái events online hết để chia sẻ for free. Thật sự là có nhiều mọi người tham gia. Mình thấy có một cái cơ hội rất rõ ràng là bây giờ khách hàng của mình cũng ở nhà hết, mà người ta cũng tìm cái gì đấy mới để học hoặc khám phá online được. Tụi mình muốn mở rộng hơn về cái mảng bán hàng online, mặc dù cái trải nghiệm ở cửa hàng mới chính là cái mục đích mà tụi mình mở ra cửa hàng này. Wow tích cực kết nối với lại các bạn bằng những câu chuyện tụi mình đăng tải trên mạng xã hội như là Facebook và Instagram. Phục Hưng Book xác định nhiệm vụ của mình lúc này là cùng với người đọc đến gần hơn với chính mình thông qua việc giãn cách. Vì đặc thù của ngành thì tụi mình may mắn là có những cái chuyển biến tích cực hơn một chút khi mà người đọc muốn dành nhiều thời gian để nhìn lại bản thân và tìm hiểu thêm những cái mới, tái tạo năng lượng trong thời gian chờ đại dịch đi qua. Khi thế giới đối diện với một sự thay đổi lớn như vậy, làm gì để có thể nâng đỡ tinh thần mọi người, giúp vượt qua giai đoạn này? Đó là thách thức của chúng tôi. Cái khó khăn nào nó cũng sẽ đem lại cơ hội cho những người biết thích ứng và chuyển đổi. Các doanh nghiệp phải thích ứng nhiều hơn và tìm hiểu tất cả các nền tảng quốc tế nó nhiều hơn, vì đây là thời đại people and platform. Bọn mình vẫn giữ vững một cái niềm tin rằng là những cái việc mình đang làm nó vẫn có ý nghĩa. Nhưng mà mọi người cũng vẫn rất là lạc quan và mọi người cũng rất là gắn bó. Cho nên đó là một cái tín hiệu khá là an lòng cho cái mùa Covid này.